Mến chào các anh chị, bạn có phải là người yêu tấm thảm? Đó là những tấm thảm ba tư hoặc là những tấm thảm mang phong cách hiện đại của châu Âu hoặc là Mỹ và một cái số nước trên thế giới. Và Viettiles hôm nay tôi sẽ giới thiệu những cái tấm thảm như vậy. Và với những cái tấm thảm mà làm từ vải hoặc là từ những cái nhung thì rất là khó để mà các anh chị lau chùi, bởi vì những cái tấm thảm mà nó hút nước hoặc là lúc ẩm thì nó luôn để lại những cái mùi, và khi mà chúng ta dọn vệ sinh hoặc là hốt bụi nó vẫn còn. Thì hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các anh chị biết về một cái sản phẩm là gạch bông mà làm từ tấm thảm, thì để cho các anh chị dễ lau chùi và cũng thỏa được cái niềm đam mê là các anh chị có thể là sử dụng những cái màu sắc mà yêu thích của mình. Với một cái tấm thảm là 10 mét vuông trở lên, chúng tôi đã cung cấp cho các anh chị một cái tấm thảm như ý. Thì nhân đây tôi cũng xin kể một cái câu chuyện tấm thảm người Ấn Độ. Thì cái mẫu với một cái sản phẩm này thì nó rất là khó, bởi vì khách hàng chỉ đưa cho tôi là một cái hình chụp từ tấm thảm và chúng tôi đã thiết kế ra một cái khuôn để mà làm nên từ gạch bông, thiết kế như vậy. Thì ông là người yêu tấm thảm tại quê hương, nhưng mà ông muốn cái tấm thảm ấy làm từ cái chất liệu là gạch bông, thì ông đã đi rất là nhiều nơi và những cái nhà sản xuất khác từ chối bởi vì nó quá khó. Thì khi đến Viettiles, chúng tôi đã đồng hành với khách hàng và tạo ra một cái tấm thảm. Và các bạn biết không, chỉ một ngày làm việc là 8 giờ đồng hồ mà một người nghệ nhân chỉ có sản xuất từ 8 đến 9 viên gạch cho 8 giờ đồng hồ, thì đủ thấy độ khó và độ như thế nào. Và với tấm thảm này là cái tông là màu vàng hoặc là màu xanh. Tuy nhiên các anh chị muốn đổi màu thì chúng tôi cũng có thể là đổi màu cho các anh chị theo như mong muốn của các anh chị. Và công trình này chúng tôi đã cung cấp ở tại Ấn Độ và một cái số nơi ở tại Việt Nam, thì được khách hàng rất là ưa chuộng bởi một cái thiết kế quá đẹp, và nó nâng tầm lên là nó không còn chỉ đẹp nữa mà rất là nghệ thuật, và chất lượng là cái phủ sealer trên bề mặt để các anh chị có thể sử dụng hơn 100 năm tuổi. Theo cái hướng dẫn của Viettiles thì các anh chị chỉ có lau nước sạch sinh hoạt hàng ngày thì gạch bông nó cũng sẽ hóa thạch lên và nó sẽ đẹp. Mến chúc các anh chị có nhiều thành công hơn cuộc sống và vui cùng những tấm thảm trong ngôi nhà hoặc là công trình của mình. Tạm biệt các anh chị.